Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm món thịt kho măng nha các bạn. Món ngon dễ làm cho bữa ăn thường ngày. Ba rọi kho thì lúc nào cũng hấp dẫn. Thêm nguyên liệu măng tươi vào lại hợp vô cùng. Vừa ngon mắt vừa ngon miệng. Thịt kho béo thơm được kết hợp với độ tươi giòn của măng rất đưa cơm. Cách làm này đơn giản, hiệu quả và ít tốn thời gian. Các bạn cứ làm từng bước theo mình thì cho dù bạn nào chưa một lần nấu ăn cũng dễ dàng thực hiện. Nào chúng ta cùng bắt đầu nha. Trước hết các bạn tham khảo qua vài nguyên liệu đơn giản và liều lượng sau đây nha. Đầu tiên thì mình băm nhỏ hành này ra. Phần tỏi thì mình cũng băm nhỏ tương tự. Hành lá này thì mình chia ra. Phần đầu hành thì mình băm nhỏ. Còn phần lá hành thì mình xắt nhỏ ra để chút nữa mình rắc lên thành phẩm cho nó thơm nha. Phần ớt này thì mình lấy cuống ra. Đập dập vài trái để kho chung cho vị cay nó thấm một ít ra ngoài. Ăn cay cay xíu thì kích thích vị giác hơn nè. Bạn nào ăn cay nhiều thì mình băm nhỏ ra hen. Mình cho nước sôi vào nồi. Cho vào 1 muỗng cà phê muối. Và cho măng vào trụng để mình loại bỏ chất chua trong măng á các bạn. Măng này mình mua măng đã luộc sẵn rồi nha. Và mình đã ngâm măng với muối pha loãng và rửa sạch rồi. Các bạn trụng trong 1 phút là được ha. Xong rồi mình vớt măng ra. Rồi mình cho thịt vào trụng luôn. Thịt này mình cũng đã rửa sạch rồi nha các bạn. Mình trụng cũng 1 phút là được rồi nha. Mình vớt ra luôn ha. Tiếp theo mình xắt măng ra. Mình xắt khoanh đều nhau, độ dày khoảng 1 cm là được. Ăn sẽ giòn lắm đó các bạn. Đến đọt măng thì mình cắt dọc nó ra như vậy nè. Làm tương tự cho đến hết nha. Nếu mà bạn thích ăn măng nhiều hơn thì có thể thêm nha. Mình tiếp tục cắt thịt luôn nè. Mình xẻ dọc miếng thịt ra. Bề ngang khoảng chừng 2,5 phân. Rồi mình cắt ngang lại thành từng miếng nhỏ, độ dày khoảng 1 cm. Thịt kho măng thì mình cắt nhỏ cho thịt nó nhanh mềm và thấm vị ha. Đồng thời độ dày nó tương đương với độ dày của măng thì nhìn sẽ đẹp mắt hơn nha. Cắt xong rồi thì mình cho qua tô để ướp luôn nè. Mình cho vào đây 1 muỗng cà phê hành tím băm, 1 muỗng cà phê đầu hành băm, nửa muỗng cà phê tỏi băm, 1,5 muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không quen dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. 2 muỗng cà phê nước mắm. Và một chút tiêu, khoảng 1/3 muỗng cà phê đó các bạn. Cuối cùng là 1 muỗng canh nước màu thắng từ đường, còn gọi là nước hàn đó. Rồi mình trộn đều lên cho thịt thấm gia vị nha. Mình đã từng chia sẻ cách làm nước màu này, cho màu đẹp và rất thơm, không bị đắng nên dễ dùng lắm, bảo quản được rất lâu nữa. Các bạn nên làm để sử dụng nấu ăn rất tiện. Mình có để link bên dưới phần mô tả của video này, các bạn có thể vào tham khảo nha. Mình để 20 phút cho thịt thấm nha. Trong khi chờ đợi thì mình sẽ xào măng là vừa ha. Cho vào chảo 1 muỗng canh rưỡi dầu ăn. Cho hành tím nè. Rồi đến tỏi. Mỗi thứ 1 muỗng cà phê nha các bạn. Phi lên cho hành nó thơm và nó hơi vàng thì mình nhanh tay cho hết măng vào xào lên. Lúc này thì mình nêm vào 1 muỗng cà phê hạt nêm nè, 1 muỗng cà phê đường, một chút tiêu. Trộn đều lên cho măng ngấm gia vị nha.
Lúc này thì mình để ở mức lửa vừa nha các bạn. Công đoạn này thì giúp măng thơm hơn, thấm trước một ít gia vị nên lát nữa mình kho sẽ ngon hơn đó các bạn. Mình xào khoảng 2 phút là được nha. Mình tắt bếp và đổ măng ra đĩa. Các bạn lấy giấy bếp lau khô chảo và mình dùng lại cái chảo này luôn, kho cho nó tiện ha. Mình mở lửa vừa nè, cho vào 1 muỗng canh dầu ăn, cho 1 muỗng cà phê hành tím, 1 muỗng cà phê tỏi vào. Phi hành và tỏi lên cho thơm. Tiếp tục thì mình cho thịt đã ướp lúc nãy vào. Xào lên cho thịt nó săn lại. Nước ướp còn lại đó mình cho vào luôn ha. Mình xào tiếp khoảng 4 đến 5 phút nữa cho thịt nó thấm đều gia vị nha. Bây giờ thì mình cho vào 300ml nước dừa. Các bạn có thay thế bằng nước hầm xương nè. Hoặc nếu không có nữa thì mình dùng nước bình thường cũng được ha. Lúc này thì mình sẽ nêm vào đây 2 muỗng canh nước mắm. Trộn đều và đậy nắp cho thịt nhanh mềm. Rồi mình giảm xuống mức lửa dưới trung bình một chút nha các bạn. Cứ sau mỗi 3 phút thì mình mở nắp và đảo đều thịt một lần nhé. Rồi mình tiếp tục đậy nắp lại. Sau khoảng 7 phút thì mình mở nắp ra luôn ha. Thơm quá. Lúc này thì thịt cũng đã mềm rồi đó. Rồi mình nêm thêm 1 muỗng cà phê đường và một chút bột ngọt cho đều vị. Bước này thì các bạn có thể nên nếm theo khẩu vị riêng của gia đình mình ha. Muốn cho món kho có độ sánh và vị cay nhẹ thì mình cho thêm 1 muỗng canh tương ớt vào. Và cho hết măng vào. Trộn đều lên. Mình cho vài trái ớt vào luôn cho thêm màu sắc nè. Đậy nắp lại và tiếp tục rim với lửa nhỏ. Sau 6 phút thì mình mở nắp ra. Lúc này măng đã thấm nước kho. Và mình rim thêm 2 phút nữa cho nước sốt nó sánh lại một chút nữa là được rồi ha. Mình tắt bếp luôn. Rắc một ít hành lá cho thêm màu sắc nè. Và thêm một ít tiêu nữa cho dậy mùi thơm. Tổng cộng thời gian kho khoảng 20 phút đó các bạn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món thịt kho măng. Món này tuy dân dã nhưng không kém phần hấp dẫn và hao cơm lắm đó nghe. Mình dùng cơm nha, mời các bạn. Nước kho hơi sánh. Măng giòn thấm nước kho vừa ăn. Vị béo béo từ mỡ heo ngấm vào, rất ngon. Mình thích ăn măng hơn đó các bạn. Có thể ăn nhiều mà không bị ngán luôn. Thịt thơm, mềm, màu nâu đẹp. Món ăn có vị cay nhẹ, kích thích vị giác. Chúc các bạn kho và thưởng thức thật ngon cùng gia đình nha. Nhớ đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaminhdương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.